Động cơ mạnh lên vượt trội so với các đối thủ đến từ Đức, có một danh sách trang thiết bị cũng như an toàn rất ấn tượng và đại diện cho những gì mới nhất của Lexus. Đó là những gì mà các bạn sẽ muốn biết về chiếc Lexus NX 2022, mẫu crossover cỡ nhỏ mới có thế hệ thứ hai ở thị trường Việt Nam. Mặc dù chưa có điều kiện để mang tới cho các bạn những cái trải nghiệm vận hành thực tế, nhưng tôi tin là ngay trên phần cấu hình tĩnh thôi chúng ta sẽ nhận ra rất nhiều điều đột phá trên chiếc Lexus NX này. Tuy nhiên, chúng ta sẽ để dành điều đó cho những video tiếp theo. Còn bây giờ là 6 điểm mà các bạn sẽ muốn biết về chiếc Lexus NX thế hệ thứ hai. Nền tảng khung gầm mới luôn luôn là một yếu tố bắt buộc với một thế hệ xe mới, và tất nhiên là trên chiếc Lexus NX thế hệ thứ hai các bạn sẽ có nền tảng mới mang tên là TNGA-K. Đây cũng chính là nền tảng mà Lexus đang phát triển chiếc ES thế hệ hiện hành. Với nền tảng này các bạn sẽ có một chiếc xe mà nhẹ đi từ 90 đến 95 kg so với thế hệ trước, có một phần trọng tâm thấp hơn và mức độ chống xoắn vặn được tăng cường bằng cách gia tăng rất nhiều điểm hàn laser ở khắp phần thân xe. Về mặt con số, Lexus NX thế hệ mới sẽ có chiều dài cơ sở nới ra thêm khoảng 30 mm, cả bề rộng tổng thể lẫn dài tổng thể đều thêm 20 mm. Và Lexus thì nhấn mạnh rất nhiều vào mức độ thể thao của chiếc xe này bằng cách là nới bề rộng cơ sở phía trước ra 27 mm nhưng phía sau là 46 mm cơ. Có vẻ như là về mặt tổng thể thì Lexus vẫn muốn giữ cho chiếc NX là một chiếc xe nhỏ gọn và linh hoạt. Như vậy thì có nhiều chiều kích thước, mẫu xe này không có lợi thế so với các đối thủ. Tuy vậy thì chúng ta cũng phải nhắc tới một điều, đó là Toyota hay Lexus thì thường làm ra những chiếc xe mà rộng hơn so với những gì mà chúng ta nhìn thấy ở phía bên ngoài. Đây là chi tiết mà tôi sẽ chia sẻ với các bạn ở video tiếp theo. Một đợt thay đổi ngoại hình với thương hiệu Lexus diễn ra với chiếc LS vào năm 2017, sau đó là chiếc ES vào năm 2018, chiếc ES vào 2020 và bây giờ đợt thay đổi mới nhất thì ưu ái dành cho chiếc NX. Các bạn sẽ thấy ngay thôi một cái thiết kế với đèn hậu được nối liền và logo Lexus thì biến mất, mà thay vào đó là một dòng chữ Lexus nhỏ mảnh. Đây cũng là những chi tiết mà các bạn sẽ sớm nhìn thấy trên chiếc Lexus LX 2022 sắp ra mắt. Ở bên trong các bạn sẽ thấy hàng loạt những chi tiết như là phần thiết kế vô lăng mới, cần số điện tử mới, đồng hồ tốc độ mới, khu vực màn hình giải trí trung tâm cũng mới nữa, là hàng loạt những chi tiết mà chiếc NX 2022 thậm chí còn đang đi trước các mẫu đàn anh. Còn ở phía bên ngoài thì các bạn sẽ thấy thay đổi rất lớn nằm ở việc đèn chiếu sáng ban ngày bây giờ được tích hợp vào khu vực đèn chiếu sáng chính. Nó tạo ra một cái thiết kế tinh gọn, đơn giản và cũng sắc nét hơn. Một thay đổi rất lớn nằm ở phần lưới tản nhiệt của phiên bản Hybrid. Các bạn sẽ thấy phần họa tiết hình chữ U tạo ra một cảm giác chiều sâu tốt hơn so với trước kia. Còn ở trên phiên bản 350 F Sport, kiểu họa tiết mắt cáo vẫn được giữ nguyên. Hãy bình tĩnh vì chúng ta sẽ đến ngay với hai lựa chọn động cơ vô cùng hấp dẫn của chiếc NX 2022 sau chỉ 1 phút nữa. Còn bây giờ là thời gian dành cho những thay đổi về mặt ngoại hình. Các bạn sẽ thấy ngay thôi trên NX thế hệ thứ hai, thương hiệu xe Nhật Bản này họ đã rất chiều chuộng người dùng với cả hai phiên bản đều sử dụng la răng 20 inch, lớn vượt trội so với phân khúc. Còn với bản F Sport các bạn sẽ có một số thay đổi đáng chú ý nằm ở phần lưới tản nhiệt, khe hút gió, cản trước, cản sau và màu của cáo gương. Còn ở phía bên trong các bạn sẽ nhận ra ngay tinh thần thể thao của bản F Sport với bệ cửa có logo F Sport, bộ ghế thể thao, pedal nhôm, các mảng ốp gỗ bây giờ thay bằng ốp nhôm và phần vô lăng lẫn cần số đều có đục lỗ. Không gian nội thất của chiếc Lexus NX 2022 được thương hiệu Nhật này thiết kế theo một triết lý mà họ gọi là Tazuna, tức là người cưỡi ngựa. Các bạn chỉ cần ngồi lên xe, đặt tay vào vô lăng và nhìn thẳng về phía trước là nắm bắt được toàn bộ thông tin cũng như dễ dàng điều khiển chiếc xe này mà không cần phải bới tay ra quá xa. Cụ thể thì chúng ta có phần trackpad ở đây được kết nối thẳng lên phần HUD 10 inch phía đằng trước. Các bạn đặt tay vào các phím điều hướng và ngay lập tức chúng ta biết được rằng phím điều hướng này có tác dụng gì. Phía bên dưới thì chúng ta có đồng hồ tốc độ điện tử hiển thị 7 inch. Phía bên tay phải cũng giống như một sợi dây cương vậy, chúng ta có nút khởi động, núm chuyển chế độ và cần số điện tử ở đây. Ở phía bên tay phải chúng ta có một phần màn hình giải trí trung tâm mà bây giờ loại bỏ gần như toàn bộ các phím bấm vật lý và chuyển thành một màn hình hiển thị điện tử 14 inch cực kỳ đẹp mắt. Nhưng cũng rất thú vị là chúng ta còn lại núm điều chỉnh điều hòa ở đây vẫn là dạng cơ, một chi tiết mà tôi tin chắc rằng rất nhiều người sẽ thích thú. Nhắc tới không khí sang trọng thì có lẽ các bạn sẽ phải tìm tới với phiên bản Hybrid nhiều hơn là bản F Sport. Ở đó chúng ta sẽ tìm thấy những thứ như là bộ 17 loa Max Leveson hay là hệ thống Ambient Light với 64 màu và 14 chủ đề khác nhau. Những thứ có thể coi là rất cần thiết với thế giới xe sang ngày này. Trên chiếc NX 2022 các bạn sẽ còn có một điểm thú vị nữa nằm ở phần thân xe, đó là tay nắm cửa dạng điện tử. Tức là ở đây thực ra các bạn vẫn có tay nắm thôi nhưng nó không dịch chuyển mà chúng ta sẽ ấn một nút để mở cửa như thế này. Còn phía bên trong tất nhiên là chúng ta cũng sẽ có một cái lẫy mở cửa dạng điện tử. Tức là nó không thực sự là một lẫy dạng cơ học mà chúng ta sẽ ấn nút để cửa mở ra. Nó đi kèm với tính năng được gọi là Safe Exit, tức là các bạn sẽ không thể nào mở cửa nếu phương tiện phía sau áp sát. Một số tiện nghi thú vị khác đáng nhắc tới ở đây bao gồm đế sạc không dây, gương chiếu hậu dạng điện tử, camera 360 và đá cốp.
Nhắc tới trang bị an toàn thì trong khi các đối thủ Đức còn đang loay hoay tìm cách đưa Adaptive Cruise Control lên xe thì Lexus đã ngay lập tức nắm bắt tới lợi thế này và đưa lên chiếc NX 2022 bộ Lexus Safety System Plus thế hệ thứ 3. Ở đây chúng ta sẽ có đầy đủ tất cả những chức năng hỗ trợ lái cao cấp hiện đại, ví dụ như là cảnh báo tiền va chạm, hỗ trợ phanh tự động khẩn cấp, hỗ trợ giữ làn. Và có hai tính năng mà tôi muốn nhắc tới ở đây, đó là Adaptive Cruise Control bây giờ hỗ trợ full mọi giải tốc độ và tính năng hỗ trợ phanh tự động khẩn cấp phía đằng trước phát hiện được cả người đi bộ và xe đạp đứng yên. Một điểm mạnh khác về trang bị an toàn của mẫu xe nhập khẩu đến từ Nhật đó là nó có tận 8 túi khí. Ngoài 6 vị trí phổ thông, các bạn có thêm một túi khí ở đầu gối người lái và một túi khí chính giữa để giảm thiểu thiệt hại trong những pha va chạm theo phương ngang cực mạnh. Chúng ta sẽ có hai lựa chọn động cơ với hai trường phái rất khác nhau ở trên chiếc Lexus NX thế hệ thứ hai. Đầu tiên là động cơ 2.4 turbo ở trên bản 350 F Sport. Động cơ này sinh ra tới 275 mã lực và 430 Nm mô men xoắn, những con số rất ấn tượng và nó mạnh hơn so với chiếc NX cũ tới 30 mã lực. Với phiên bản 350 F Sport thì rõ ràng là Lexus muốn hướng tới một cái cảm xúc tốt, một cái hiệu năng cao và như vậy chúng ta sẽ có thay đổi liên quan tới gầm bệ nữa và tôi sẽ nói tới điều này trong khoảng 30 giây nữa. Còn với phiên bản 350H Hybrid thì ưu tiên là mức độ mượt mà của hệ động lực Hybrid và mức độ thân thiện với môi trường. Các bạn sẽ thấy động cơ 2.5 i4 chính là thế hệ động cơ mới nhất của Toyota mang tên là Dynamic Force với một ưu điểm đó là hiệu năng nhiệt lên tới 40%. Phiên bản này sản sinh ra tổng công suất là 214 mã lực và có một mức tiêu hao nhiên liệu theo cơ quan bảo vệ môi trường Hoa Kỳ EPA rất ấn tượng, đó là hỗn hợp chỉ khoảng 6 lít trong 100 km. Như đã đề cập thì phiên bản 350 F Sport không chỉ có ngoại hình hiếu chiến và động cơ mạnh hơn, các bạn cũng có cả những sự gia cố về mặt khung gầm để tạo ra hiệu năng khác biệt nữa. Cụ thể ở đây là vẫn hệ thống treo MacPherson trước cả ngang kép sau. Chúng ta được bổ sung thêm thanh cân bằng cả hai trục, đồng thời thì có cả vần thụt là dạng thích ứng mà Lexus gọi là ABS. Ở đây là thế hệ mới nhất của Lexus bao gồm 30 mức điều chỉnh khác nhau, điều khiển độc lập và liên tục cho 4 bánh tùy theo vận tốc, gia tốc, góc đánh lái, độ mở của họng ga và cả các cảm biến gia tốc nữa. Không những thế thì chiếc NX 350 F Sport với phần khung phụ cả trước lẫn sau còn có những thanh rằng gia cố để hướng tới một cái hiệu năng cao tốt nhất. Và ở đây các bạn cũng sẽ có một chút khác biệt, đó là hộp số tự động 8 cấp kết hợp thêm thông tin từ camera phía đằng trước để hoạt động theo một kiểu thể thao hơn. Ví dụ như là ngăn cho xe lên số cao ở trong cua. Vừa rồi là toàn bộ những thông tin trọng yếu về chiếc Lexus NX 2022 mà chúng tôi tóm tắt trong một video được gọi là Spotlight. Đây là kiểu video mà chúng ta sẽ tập trung vào một chủ đề duy nhất. Hy vọng là đã giúp cho anh em có những cái thông tin thú vị về mẫu xe cũng tương đối quan trọng với gia đình nhà Lexus. Về NX thế hệ thứ hai thì thực ra chúng ta sẽ còn một video nữa cơ, nhưng chưa phải bây giờ. Nhấn nút đăng ký để theo dõi. Đồng thời thì cũng dành cho những bạn nào chưa xem, chúng tôi có một video rất nhanh thôi, tóm tắt lại 33 năm lịch sử của thương hiệu Lexus. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian đồng hành cùng với ViaUp trong một video tìm hiểu về chiếc Lexus NX. Và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. 1.400 kỹ sư, 2.300 chuyên viên kỹ thuật, 60 nhà thiết kế, 24 nhóm thiết kế hỗ trợ, 200 công nhân, 400 nguyên mẫu, 4,3 triệu km thử nghiệm và 1 tỷ đô la chi ra từ năm 1983 đến năm 1989 để phát triển mẫu xe đầu tiên và cũng là flagship của Lexus bây giờ, chiếc LS. Từ một ý tưởng bị coi là bất khả thi của chủ tịch Toyota thời đó, tiến sĩ Eiji Toyoda, sau 33 năm phát triển, Lexus bây giờ đã vươn lên trở thành một thế lực trong sân chơi xe hạng sang, có một vị trí đặc biệt trong lòng người hâm mộ khắp nơi trên thế giới và liên tục được vinh danh vì tính bền bỉ ở các thị trường phát triển. Nhân dịp Lexus NX thế hệ thứ hai, mẫu xe đánh dấu cho một chương mới của thương hiệu xe sang đến từ Nhật Bản vừa mới ra mắt thị trường Việt Nam, chúng tôi tạo ra một chuỗi 3 video để chia sẻ với các bạn những thông tin thú vị cả về hành trình của thương hiệu Lexus lẫn những thay đổi quan trọng của mẫu Lexus NX 2022. Và đây là video đầu tiên chúng ta nói về các cột mốc đáng nhớ của thương hiệu xe sang đến từ Nhật Bản.